Xin chào các bạn, mình là Dương. Hôm nay mấy em nhỏ 2015 kiểm tra, cho nên mình phải bơi kế mấy anh lớn vì hết ô để bơi rồi. Mấy anh lớn bơi dữ lắm, sống ơi là sống luôn. Tụi mình uống quá trời nước luôn, no bụng luôn. Đây là mấy em 2015 đang kiểm tra 200m hỗn hợp. Mình nghe nói mấy em mạnh lắm, cạnh tranh rất là khốc liệt luôn. Các bạn cùng cổ vũ mấy em với mình nha. Hãy follow mình nha. Mình là Dương.